Con gái, Hoài Linh, Nam Thư cùng khán giả đăng đàn chúc mừng sinh nhật cố nghệ sĩ Chí Tài. Nhân dịp sinh nhật danh hài Chí Tài, Ánh Linh, Nam Thư cùng khán giả đã không quên gửi những lời chúc đến cố nghệ sĩ. Vào ngày 14 tháng 8, trên trang fanpage của danh hài Chí Tài, ca sĩ Phương Loan đã gửi lời chúc sinh nhật sớm đến ông xã, tháng 8 tháng của yêu thương, có ngày sinh nhật của anh và em. Như mọi năm bé heo vẫn hát bài Happy Birthday cho anh nghe. Ở trên cao anh sẽ mỉm cười và cũng sẽ khen bé heo hát hay nhất. Happy Birthday tỏ yêu, ca sĩ Phương Loan đến mộ cố nghệ sĩ Chí Tài. Ngay sau đó, vào sáng 15 tháng 8, đúng ngày sinh nhật cố nghệ sĩ, Ánh Linh, Nam Thư, cùng khán giả cũng đã đăng đàn gửi lời chúc mừng sinh nhật cố nghệ sĩ Chí Tài. Nam Thư và Ánh Linh gửi lời chúc mừng sinh nhật cố nghệ sĩ Chí Tài. Ca sĩ Ánh Linh đăng Linh yêu chu, eo cây ra riêng anh cưới em Lý Ngựa Ô, kèm theo lời nhắn, Happy Birthday anh trai. Đối với Ánh Linh, dù nam danh hài đã qua đời nhưng những kỷ niệm, hồi ức về anh vẫn luôn còn mãi trong lòng cô và khán giả trên cả nước. Con gái, Hoài Linh, Nam Thư cùng khán giả đăng đàn chúc mừng sinh nhật cố nghệ sĩ Chí Tài. Nhân dịp sinh nhật danh hài Chí Tài, Ánh Linh, Nam Thư, cùng khán giả đã không quên gửi những lời chúc đến cố nghệ sĩ. Vào ngày 14 tháng 8, trên trang fanpage của danh hài Chí Tài, ca sĩ Phương Loan đã gửi lời chúc sinh nhật sớm đến ông xã, tháng 8 tháng của yêu thương, có ngày sinh nhật của anh và em. Như mọi năm bé heo vẫn hát bài Happy Birthday cho anh nghe. Ở trên cao anh sẽ mỉm cười và cũng sẽ khen bé heo hát hay nhất. Happy Birthday tỏ yêu, ca sĩ Phương Loan đến mộ cố nghệ sĩ Chí Tài. Ngay sau đó, vào sáng 15 tháng 8, đúng ngày sinh nhật cố nghệ sĩ, Ánh Linh, Nam Thư, cùng khán giả cũng đã đăng đàn gửi lời chúc mừng sinh nhật cố nghệ sĩ Chí Tài. Nam Thư và Ánh Linh gửi lời chúc mừng sinh nhật cố nghệ sĩ Chí Tài. Ca sĩ Ánh Linh đăng Linh yêu chu, eo cây ra riêng anh cưới em Lý Ngựa Ô, kèm theo lời nhắn, Happy Birthday anh trai. Đối với Ánh Linh, dù nam danh hài đã qua đời nhưng những kỷ niệm, hồi ức về anh vẫn luôn còn mãi trong lòng cô và khán giả trên cả nước. Con gái, Hoài Linh, Nam Thư cùng khán giả đăng đàn chúc mừng sinh nhật cố nghệ sĩ Chí Tài. Nhân dịp sinh nhật danh hài Chí Tài, Ánh Linh, Nam Thư, cùng khán giả đã không quên gửi những lời chúc đến cố nghệ sĩ. Vào ngày 14 tháng 8, trên trang fanpage của danh hài Chí Tài, ca sĩ Phương Loan đã gửi lời chúc sinh nhật sớm đến ông xã, tháng 8 tháng của yêu thương, có ngày sinh nhật của anh và em. Như mọi năm bé heo vẫn hát bài Happy Birthday cho anh nghe. Ở trên cao anh sẽ mỉm cười và cũng sẽ khen bé heo hát hay nhất. Happy Birthday tỏ yêu, ca sĩ Phương Loan đến mộ cố nghệ sĩ Chí Tài. Ngay sau đó, vào sáng 15 tháng 8, đúng ngày sinh nhật cố nghệ sĩ, Ánh Linh, Nam Thư, cùng khán giả cũng đã đăng đàn gửi lời chúc mừng sinh nhật cố nghệ sĩ Chí Tài. Nam Thư và Ánh Linh gửi lời chúc mừng sinh nhật cố nghệ sĩ Chí Tài. Ca sĩ Ánh Linh đăng Linh yêu chu, eo cây ra riêng anh cưới em Lý Ngựa Ô, kèm theo lời nhắn, Happy Birthday anh trai. Đối với Ánh Linh, dù nam danh hài đã qua đời nhưng những kỷ niệm, hồi ức về anh vẫn luôn còn mãi trong lòng cô và khán giả trên cả nước. Con gái, Hoài Linh, Nam Thư cùng khán giả đăng đàn chúc mừng sinh nhật cố nghệ sĩ Chí Tài. Nhân dịp sinh nhật danh hài Chí Tài, Ánh Linh, Nam Thư, cùng khán giả đã không quên gửi những lời chúc đến cố nghệ sĩ. Vào ngày 14 tháng 8, trên trang fanpage của danh hài Chí Tài, ca sĩ Phương Loan đã gửi lời chúc sinh nhật sớm đến ông xã, tháng 8 tháng của yêu thương, có ngày sinh nhật của anh và em. Như mọi năm bé heo vẫn hát bài Happy Birthday cho anh nghe. Ở trên cao anh sẽ mỉm cười và cũng sẽ khen bé heo hát hay nhất.